Chào các bạn. Chúng ta cùng nhau thực hiện cử điệu của bài hát Ngôi nhà Chúa ban. Chúng ta cùng nhau bắt đầu nhé. Nhà thuộc linh, Chúa ban cho rồi. Tâm trí với cả ý chí linh hồn. Xin Chúa chiếm hữu cai trị mọi tội lỗi Chúa đã quăng xa. Cuộc đời con Ngài đổi thay từ nay. Nhà trần gian, Chúa ban cho rồi. Vui sống, thấm thiết với cả gia đình. Xin Chúa biến đổi tấm lòng và mọi tánh xấu xưa quăng xa. Cuộc đời con như ánh dương rạng ngời. Thân con, ngôi nhà luôn phải giữ thanh sạch, chăm sóc, rèn thân thể cố gắng học hành. Con xin dâng cứu Chúa tất cả thân hồn. Nguyện Ngài trong con, ngự trong con. Nguyện Ngài soi sáng tâm linh con, để cuộc đời con luôn chiếu ra danh Ngài.